Xin chào các bạn đã đến với channel của Nhã Yên. Thì trước khi bắt đầu, Yên gửi lời chào đến tất cả các bạn nha. Và nếu như bạn nào chưa biết thì ở channel này các bạn có thể tìm thấy những cái trải bài về tarot của Yên, cũng như là những cái chia sẻ của Yên trên cái hành trình thực hiện luật hấp dẫn, chữa lành nội tâm ở bên trong. Thì tất cả những cái trải bài tarot nó đều là những cái trải bài chung hết, cũng như là những cái chia sẻ của Yên nó đều dựa trên những cái trải nghiệm cá nhân. Nên là nếu như các bạn cảm thấy rằng là những cái thông điệp ở đây nó không có đúng với các bạn thì các bạn hãy hiểu đơn giản là đó không phải là thông điệp dành cho bạn. Yên rất là mong những cái video khác của Yên hoặc là những cái video sắp tới của Yên sẽ có thông điệp mà bạn cần ha. Và nếu như các bạn muốn liên hệ với Yên thì ở cái phần mô tả của video Yên có để một cái link, các bạn bấm vào đó sẽ có đầy đủ thông tin hết. Rồi thì chúng ta sẽ đến với trải bài của ngày hôm nay nha. Trải bài ngày hôm nay lại tiếp tục một trải bài dành cho tháng 11 và về khía cạnh là công việc và tài chính, để xem coi là trong tháng 11 này công việc và tài chính của các bạn sẽ như thế nào. Các bạn hãy chọn cho mình một tụ bài ở đây nha. Rồi, hôm nay thì Yên sẽ không có đổi màu mà Yên sẽ để như thế này. Tùy duyên nha, các bạn hãy chọn nha. Rồi, chúng ta sẽ có 3 tụ như thế này, 1, 2, 3. Công việc và tài chính tháng 11 sẽ như thế nào? Các bạn hãy chọn cho mình một tụ nha. Rồi bây giờ Yên sẽ bắt đầu với tụ đầu tiên ha. Xin chào các bạn đã chọn tụ bài đầu tiên này để xem coi là thông điệp tài chính công việc của các bạn trong tháng 11 sẽ có gì nha. Ở đây thì Yên thấy là về công việc thì có lẽ là trong cái tháng 11 này khả năng rất là cao các bạn sẽ có một cái chuyến đi công tác nha. Nếu như bạn nào mà đi làm ở công ty hay là nói chung các bạn làm ngành nghề nào thì ở đây Yên thấy rằng là các bạn sẽ có thể khả năng rất cao là đi công tác, hoặc là cần đi di chuyển đến một nơi địa lý xa hơn cái chỗ các bạn đang ở để mà gặp gỡ hoặc là để mà phục vụ cho công việc. Thì ở đây sẽ có một trên cái tháng 11 này, ngoài cái việc là đi công tác thì sẽ có những cái khó khăn, mà cái khó khăn này trước sau gì các bạn cũng sẽ vượt qua thôi. Nhưng mà ở đây khi mà các bạn bắt đầu gặp cái khó khăn này thì Yên thấy rằng là các bạn sẽ có cái sự hơi bị bối rối, hơi bị ngần ngại, nhưng mà các bạn yên tâm nha. Cái khó khăn này đến là để cho các bạn học được một cái kinh nghiệm gì đó, để cho các bạn tích lũy được một cái kỹ năng gì đó. Mà ở đây nó có khả năng cao là nó về cái việc là thương thảo, đàm phán đó, nói chuyện đối ngoại, hoặc là giải quyết những cái vấn đề về mặt trao đổi, ký kết hợp đồng, hay là để đưa ra một cái thống nhất chung cho đôi bên cùng có lợi. Thì ở đây các bạn sẽ học được rất là nhiều trong cái việc đàm phán, trong cái việc nói chuyện. Thì mới đầu các bạn sẽ thấy hơi bị choáng, hơi bị khó chịu một chút khi mà cái khó khăn này xảy đến. Tuy nhiên khi các bạn vượt qua rồi thì lúc đó các bạn sẽ thấy rằng nhờ có cái kinh nghiệm này, nhờ có cái sự khó khăn này mà bây giờ mình tự tin là mình giỏi hơn ngày xưa, mình giỏi hơn cái phiên bản ngày trước của mình. Nên là sau này mình có gặp cái khó khăn tương tự như vậy hoặc nó khó hơn một chút thì mình cũng sẽ không canh lấy đó mà làm cái khó chịu. Nên đây là một cái tín hiệu đáng mừng nha. Cái tháng 11 này ở công việc thì không có dễ ăn lắm, nhưng mà các bạn vẫn vượt qua được. Khó ăn một chút xíu, hơi khó nhằn chút xíu, nhưng mà khi các bạn vượt qua được Yên tin chắc rằng các bạn rất là tự hào về bản thân của các bạn luôn và các bạn có một cái kinh nghiệm lâu dài về sau này của các bạn luôn. Còn về khía cạnh tài chính thì ở đây Yên thấy rằng là có khả năng là các bạn sẽ nhận được một cái món quà, một món quà bất ngờ từ một cái người bạn mà các bạn đã biết cái người này rồi. Cái người này là cái người gần gũi bên các bạn, có thể là người yêu hoặc có thể là bạn thân hoặc là một người trong gia đình ha. Và khả năng cao là từ một người mang giới tính nam. Dù rằng cái người này có thể là không nhất định là họ là người nam, nhưng mà ý là cái yếu tố mạnh ở trong họ đó. Có thể ví dụ như họ là người nữ nhưng mà cái họ rất là mạnh mẽ, họ rất là nóng nảy, hay là họ là cái người là ít nói nhưng mà làm nhiều, thì họ cũng là mang cái năng lượng nam. Thì Yên thấy bạn sẽ nhận được cái món quà từ một cái đối tượng như vậy trong cái tháng 11 này. Và món quà đó có khả năng là nó liên quan đến tiền ha, có thể là nhận được một cái khoản tiền nào đó, hay là một cái món quà nó cũng khá là giá trị Rồi để Yên sẽ xem tiếp nha.
Ở đây á, Yên thấy những cái bạn mà chọn tụ này đây nè, thì á, về cái công việc của các bạn á, các bạn có lẽ là đã biết được cái dự án mà nãy giờ nếu mà các bạn tương thích á, thì các bạn đã phải biết rằng là cái dự án mà để mình phải đi xa để nói chuyện với một ai đó, hoặc là đi xa để mình tìm nguồn hàng, hoặc là mình cần thương thảo một cái hợp đồng hay là một thương vụ làm ăn nào đó của mình, hay là một dự án gì đó của mình. Các bạn có biết cái điều này rồi, các bạn có thể là đã nắm cái kế hoạch này, hoặc trong đầu các bạn ít nhất phải có cái ý định về cái việc di chuyển, hoặc là về cái việc sẽ nói chuyện với một ai đó. Có thể ví dụ như các bạn không di chuyển đi một nơi khác đi, nhưng mà cái người mà các bạn giao tiếp này nè, có thể là người ta ở xa, hoặc là các bạn nhập hàng từ một cái nước khác á, tức là các bạn cần có một cái sự nói chuyện về một đối tượng có thể xa địa lý với các bạn hiện giờ ha, không nhất thiết là các bạn phải đi, nhưng mà sẽ là một cái nói chuyện mà với một người ở xa. Thì các bạn đã hình dung mường tượng trong đầu mình về cái ý định này rồi, hoặc là cũng đã có cái kế hoạch cụ thể rồi, nhưng mà các bạn rất là chần chừ, bởi vì nó có thể ảnh hưởng nhiều đến cái việc là các bạn không mấy tự tin với cái khả năng nói chuyện của mình, hoặc là các bạn ngại di chuyển, hay các bạn ngại giao tiếp với cái đối tượng đó. Hoặc ở đây cũng có thể là các bạn sợ đi vậy á, thì mình sẽ bỏ bê gia đình của mình. Ví dụ mình có con nhỏ, hoặc là mình có gia đình cần phải chăm sóc, thì mình kiểu chần chừ, mình không biết mình có nên đón nhận cái cơ hội hay là một cái nhiệm vụ này hay không ha. Mình không, các bạn đang bị chần chừ, nhưng mà Yên thấy đây á, các bạn nếu mà được, các bạn hãy đón nhận lấy cái nhiệm vụ này đi, hãy đón nhận lấy cái cơ hội mà được đi đâu đó để công tác, hoặc là nói chuyện với một cái người nào đó mà họ không phải đi công tác mà họ ở xa đi, thì các bạn hãy đón nhận lấy. Bởi vì á, khi các bạn có cái sự tiếp xúc này á, mình thực hiện cái nhiệm vụ lần này á, thì mình sẽ gặt hái được rất là nhiều cho cái kỹ năng của mình về sau á. Chắc chắn là như vậy luôn nha. Với cái lá này thì Yên tin chắc rằng là cái mà các bạn nhận lại được nó tương xứng với những cái gì mà các bạn bỏ ra. Vậy nên á, nếu như mà các bạn vẫn còn chần chừ thì nếu được hãy nhận lấy ha, hãy nhận cái nhiệm vụ này. Rồi nếu như mà đó là cái thuộc về công ty các bạn, thì nếu như vậy á, các bạn hãy hành động đi, hãy tiến hành đi. Hãy làm thử đi, để rồi mình coi làm sao mình sẽ tiếp tục có những bước tiếp theo. Và mình hãy dồn hết tâm huyết cho cái nhiệm vụ mà mình đang đón nhận này. Mình hãy dành hết tất cả tâm huyết, dù đó là làm cho mình hay làm cho công ty hay làm thay cho bất cứ ai. Nhưng nếu mình đã nhận thì mình sẽ làm trọn vẹn, mình sẽ dành toàn tâm toàn ý cho nó. Thì khi các bạn bỏ công sức nhiều bao nhiêu, bỏ tâm huyết nhiều bao nhiêu á, cái phần thưởng mà dành cho các bạn nó tương xứng bấy nhiêu ha. Rồi ở đây thì Yên thấy là về cái còn về khía cạnh mà tài chính á, thì giống như nãy Yên nói, các bạn sẽ có một cái sự bất ngờ. Có lẽ các bạn không có nghĩ rằng mình sẽ nhận được món quà như vậy, hay là không có nghĩ là nhận được cái sự hỗ trợ về mặt tài chính như vậy. Và từ khi mà các bạn nhận được cái món quà này á, thì các bạn sẽ cảm thấy nó giống như là một cái việc là làm mới, refresh lại cái mối quan hệ của các bạn với cái đối tượng mà họ tặng cho các bạn. Các bạn có lẽ là sẽ nhìn họ với một cái góc nhìn khác. Từ trước đến giờ các bạn không nghĩ là họ là như vậy, mà bây giờ các bạn nghĩ thực ra có thể họ cũng rất là tâm lý, họ cũng rất là đáng yêu. Thì ở đây Yên thấy là các bạn đang quá là nặng nề về cái áp lực về một cái kế hoạch, về một cái dự án hay là một cái nhiệm vụ nào đó đang được trao cho các bạn. Và các bạn rất là áp lực luôn giữa cái việc cân bằng cái cuộc sống thường ngày của mình, về gia đình của mình, hay là chồng vợ hay con cái hay là cha mẹ gì đấy, những cái mối quan hệ các bạn, với cái công việc các bạn, với những cái áp lực các bạn căng thẳng lắm. Nhưng mà đây hoàn toàn nó nằm trong cái khả năng giải quyết của các bạn. Và cái áp lực này ở đây nè, nó với cái số 10 này thì Yên nghĩ rằng là nó đã chạm đáy rồi. Tức là kiểu như là mình áp lực tột độ rồi thì không còn có thể nào áp lực hơn được nữa. Và đây là cái lúc để mình bật lên, để mà mình thoát ra khỏi cái áp lực này. Và đã đến lúc mà để các bạn tỏa sáng, để các bạn dùng tất cả những cái khả năng, những cái gì mà các bạn tích lũy từ trước đến giờ. Yên cảm thấy những bạn chọn tụ số 1 này nha, các bạn chỉ là ngại tỏa sáng thôi, chứ không phải là các bạn không có cái khả năng để mà đón nhận những cái thử thách hay là những cái phi vụ lớn hay là những cái cuộc nói chuyện đâu. Các bạn hoàn toàn có khả năng, nhưng mà các bạn kiểu ngại tỏa sáng, các bạn sợ là mình nổi bật quá hay sao đó. Yên có một cái cảm giác như vậy. Nhưng mà đã đến lúc các bạn phải cho cái ánh sáng của các bạn được tỏa ra, các bạn phải trở nên rực rỡ đi. Giống như là đã đến lúc mình phải cho mọi người thấy cái tài năng của mình, cái sở trường của mình không thể nào giấu nó hoài đâu, mà mình
vận dụng những cái gì mình có để mà làm lợi ích cho một số đông, hay là để làm lợi ích cho cộng đồng, cho xã hội, cho một tập thể, cho chính bản thân mình. Tại vì khi mà chính bản thân các bạn đi, nếu mà đây là công ty các bạn hay là một cái dự án riêng của các bạn, thì các bạn làm tốt cái đó, chắc chắn các bạn sẽ lấy cái thành quả đó để mà giúp lại được cho rất là nhiều những người xung quanh các bạn, ít nhất là gia đình các bạn, phải không? Còn nếu như mà đó là một tập thể, một công ty, trời ơi, các bạn đang giúp cho rất là nhiều người sẽ tiếp tục có được công ăn việc làm, hoặc là có những cái khoản tiền thưởng chẳng hạn. Đó là cái ví dụ mà Yên nói như vậy. Nên đó là các bạn là người có khả năng, có kỹ năng rất là tuyệt vời, nhưng mà các bạn đang né tránh cho cái việc tỏa sáng của mình. Các bạn kiểu có thể là hướng nội á. Những bạn tụi này khả năng rất là cao là có thể thuộc dạng hướng nội, muốn giấu mình đi, gọi là một cái con rồng mà muốn quy ẩn. Nhưng mà đã đến lúc các bạn phải tỏa sáng nha. Ok, đó là thông điệp ở đây dành cho những cái bạn đã chọn cái tụ số 1 này. Rất là thú vị, và Yên cũng rất là muốn được nghe câu chuyện các bạn, cũng như những cái chia sẻ các bạn về trải bài này nha. Hãy bình luận bên dưới cho Yên biết với. Còn bây giờ thì Yên sẽ chuyển qua tụ tiếp theo ha. Xin chào các bạn đã chọn tụ bài số 2 nha, để xem coi là cái thông điệp về công việc và tài chính dành cho các bạn trong tháng 11 là gì nha. Rất là rõ ràng ở đây cái công việc á, là các bạn cần phải cân nhắc hoặc cẩn thận với một cái đối tượng nào đó, có thể là đồng nghiệp của các bạn hoặc là một cái người bạn mà trước giờ các bạn đã có cái linh cảm rằng là mình cần đề phòng cái người này, hay mình cần cẩn thận với cái người này. Có thể cái người này là cái người mà họ không thật sự tốt, và các bạn cảm nhận được cái chuyện đó. Trong cái tháng 11 á, họ có thể gây một số những cái ảnh hưởng đến cái công việc của các bạn. Có thể là họ phá các bạn, có thể họ chơi xấu các bạn, hay họ nói xấu sau lưng các bạn, họ làm cho người khác hiểu lầm các bạn, vân vân vân. Thì khi mà các bạn có cái linh cảm này rồi thì các bạn hãy cẩn thận những cái việc mình làm. Thay vì á, là mình đề phòng cái người này đi, thì mình đề phòng bằng cách không phải là mình cứ suốt ngày dòm chừng họ, mà thay vào đó là mình hoàn thiện mình hoàn thiện những cái hành động của mình hoàn thiện những cái công việc của mình để mà nó luôn chỉnh chu nhất. Mình dành những cái tâm huyết, vận dụng 100% công lực cho cái công việc của mình, gọi là cẩn tắc vô áy náy. Mình làm tốt hết tất cả mọi thứ rồi, mà nếu như người ta vẫn còn chống đối, vẫn còn phá mình, ok, thì có thể là lúc đó mình cũng hoan hỷ đón nhận cái chuyện đó, và họ làm cái đó thì đó là cái phần xấu mà họ cần phải nhận, và chúng ta không có nhất thiết là phải ăn miếng trả miếng. Nhưng mà có lẽ ở đây các bạn sẽ cảm thấy là thất vọng về cái đối tượng này. Yên nghĩ rằng đây, cái người này bạn cũng đã từng tin tưởng họ, hoặc là bạn đã từng nghĩ họ là một cái người rất là thân với bạn á. Nên là bạn cũng có thể chia sẻ với họ những bí mật, hoặc là những cái điều thầm kín, và họ có thể lấy chính những cái điều đó ra để mà chống đối lại bạn, hay là để mà làm cho bạn thất vọng. Thì trong tháng 11 thì Yên thấy là những bạn tụ số 2 có cái vấn đề về một mối quan hệ như vậy. Nhưng mà nếu như mà các bạn làm tốt trọn vẹn những cái gì thuộc về phần mình rồi á, thì khi cái việc đó nếu như nha mà nó không tránh được và nó xảy ra, thì các bạn hãy hiểu rằng là mình đã làm hết sức khả năng của mình, và mình cũng không có ý gì mà trả thù cái người đó. Và nếu họ vẫn tiếp tục làm xấu thì đó là họ phải chịu trách nhiệm với cái việc xấu của họ. Bây giờ mọi thứ nó vận hành rất là nhanh các bạn ạ. Và khi một cái việc xấu nó sẽ quay trở lại rất là nhanh, nên là chúng ta đừng để chúng ta dấn thân vào những cái năng lượng xấu của sự ganh đua, hơn thua, đố kỵ hay trả thù gì cả. Nếu như ai họ như vậy, mình không thể giúp họ trở nên tốt hơn, thì mình có thể né họ ra và mình làm tốt cái phần của mình thôi ha. Rồi bây giờ đến tài chính thì xem nè. Ở đây tài chính á, thì Yên thấy á, là trong tháng 11 này á, các bạn cũng có thể kiếm được rất là nhiều tiền. Các bạn có thể gặt hái được những cái gì mà trước giờ các bạn mong muốn. Tuy nhiên là các bạn phải cẩn thận về sức khỏe của các bạn nha. Trong cái tháng này có thể là các bạn cũng sẽ rất là dễ bệnh, hoặc là khi các bạn cảm thấy mình mệt hay là mình cần nghỉ ngơi thì mình hãy nghỉ ngơi, đừng cố gắng quá sức. Bởi vì á, bây giờ cho dù các bạn có gặt hái được những cái thành quả của các bạn đi, nhưng mà nếu như mà các bạn bào mòn sức khỏe của mình thì các bạn cũng sẽ không có hưởng thụ được những cái thành quả mà các bạn đã tạo ra. Rồi nó sẽ dẫn đến những cái hệ lụy sau này. Làm sao mà sau đó các bạn với một cơ thể yếu đuối như vậy mà các bạn có thể làm tiếp được những cái gì
lâu dài hay là phát triển được những cái gì mà rực rỡ hay bền vững được. Nên quan trọng nhất là khi mình còn sức khỏe thì mình còn làm được rất là nhiều thứ, và mình hãy tập trung quan tâm, chăm sóc, yêu thương bản thân mình ở khía cạnh sức khỏe ha. Và ở đây Yên thấy rằng á, có một cái nữa trong cái tài chính các bạn á, là có thể các bạn kiếm được nhiều tiền, hoặc là các bạn có những cái khoản tiền đến với các bạn trong tháng 11 này, nhưng mà các bạn cũng phải cần cân nhắc ở những cái việc chi tiêu của mình, hay là về vấn đề đầu tư kinh doanh của mình. Nếu như mình có sử dụng tiền, hãy thật sự cân nhắc trong cái giai đoạn tháng 11. Bởi vì á, ở đây Yên thấy rằng á, là các bạn kiếm nhiều nhưng mà có thể các bạn xài cũng nhiều, hoặc là các bạn cũng có những cái mà khi mà giống như là mình đầu tư hay gì á mà mình không có tìm hiểu kỹ thì mình sẽ bị thất vọng, mình sẽ bị thua lỗ á. Nên ở đây á, là giống như kiếm được nhiều nhưng mà lại không giữ được tiền đó, thì mình phải cân nhắc ở việc này ha. Và nó cũng có thể là các bạn sẽ tiêu tốn cái tiền đó cho cái việc chữa bệnh của các bạn, hay là cho cái việc mà duy trì sức khỏe các bạn. Nên thôi thì thay vì mình để cái lúc đó mình mới nước đến chân mới nhảy, thì ngay từ bây giờ mình hãy quan tâm đến sức khỏe của mình nhiều hơn nha các bạn nha. Ở đây thì Yên thấy á, là các bạn chọn tụ này á, các bạn thật sự là đang có rất là nhiều những cái ý tưởng, và các bạn đang muốn làm nhiều thứ cho cái công việc của mình, cho cái sự nghiệp của mình. Các bạn là những người cực kỳ tài năng. Với cái lá The Magician này, Yên tin chắc luôn là các bạn rất tài năng, và các bạn có cái khả năng sáng tạo, hành động. Các bạn có khả năng biến những cái ý tưởng các bạn trở thành hiện thực, chứ nó không chỉ là nằm trên giấy. Nó không phải là các bạn nghĩ trong đầu, hay là kiểu như là nói rất là giỏi nhưng mà làm rất là dở, thì không phải nha. Những bạn ở đây á, nói giỏi làm giỏi luôn, có cái sự sáng tạo và biến cái sáng tạo của mình thành một cái hữu hình luôn. Thì á, Yên thấy là cái điều này nó giúp ích cho các bạn rất là nhiều trong cái con đường công việc. Và đương nhiên từ đó thì các bạn cũng hoàn toàn có cái khả năng là kiếm được một cái nguồn tài chính tốt đẹp. Nhưng ở đây Yên thấy là cái công việc của các bạn á, nó ổn, nhưng mà về cái tài chính á, thì các bạn không thật sự ổn. Các bạn có những cái lo lắng rất nhiều về tài chính của các bạn, và nó cũng thể hiện qua những cái lá đầu tiên hồi nãy Yên bóc ở đây nè. Các bạn kiếm được nhiều, hoặc là các bạn có một cái nguồn thu nhập á, có khi là người khác cũng mơ ước có cái nguồn thu như các bạn á, nhưng mà người ta thu ít hơn các bạn. Vậy mà khi các bạn nhìn thấy, các bạn thấy người ta ổn hơn các bạn, người ta có một cái sự đảm bảo an toàn tương lai cho người ta trên cái con đường tài chính. Nhưng mà các bạn thì lúc nào cũng lo lắng, lúc nào cũng kiểu trong cái trạng thái là cảm thấy mệt mỏi, cảm thấy hoang mang về cái tương lai của mình, hay là cảm thấy bấp bênh về cái tài chính của bản thân mình á. Thì ở đây á, cái phần nhiều á, đối với cái lá này á, thì Yên nhìn thấy á, là thứ nhất là các bạn cần phải có cái sự cân bằng trong cái việc thu và chi. Cần tìm hiểu kỹ ở những cái hạng mục đầu tư của các bạn trong cái công việc của các bạn ở tất cả mọi lĩnh vực luôn. Và các bạn cần phải có cái sự cân bằng giữa sức khỏe của mình với lại cái công việc, với lại cái công việc của bản thân á. Bởi vì á, ở đây á, có lẽ là các bạn làm rất là nhiều, các bạn gặt hái nhiều, nhưng mà các bạn lại dùng lại chính cái số tiền đó để giải quyết những cái vấn đề mà nó phát sinh ra. Nó có thể liên quan đến sức khỏe, nó có thể liên quan đến những cái khoản chi phí. Nhiều khi á, mình thấy là mình làm một cái gì đó mình thu lại tiền rất là nhiều nha, nhưng mà mình cái chi phí của mình nó cao quá, nên là thật ra mình cầm cái khoản tiền đó là gọi là doanh thu, nhưng mà cái chi phí nó quá cao, vậy thì cái lợi nhuận mình rất là thấp luôn, rồi mình không có quản lý được những cái rủi ro. Vậy nên khi mà những cái rủi ro xảy ra thì mình phải dùng luôn cả cái khoản tiền đó luôn, và mình không có cái khoản dự phòng về sau nữa. Vậy đây đó là cái việc mà Yên thấy là các bạn cần phải bình tĩnh, cân bằng bởi rất là nhiều những cái yếu tố. Và một cái tiếp theo nữa, đó chính là cái suy nghĩ các bạn. Những cái bạn chọn tụ số 2 này là những cái bạn mà có sự suy nghĩ rất là nhiều. Các bạn nhiều khi là những cái người gọi là overthinking. Các bạn nghĩ quá là nhiều luôn, và các bạn lo lắng mà nó liên quan nhiều đến vấn đề tiền. Có lẽ là các bạn vấn đề tài chính là một cái vấn đề lớn trong cái cuộc sống của các bạn, một cái sự quan tâm
chủ yếu của các bạn luôn. Các bạn luôn muốn thành công hoặc là luôn muốn có một cái tài chính vững vàng, và cái điều này nó giống như gần như nó ám ảnh các bạn và nó làm cho các bạn bị mệt mỏi về mặt tâm trí. Thì ở đây nếu mà các bạn giải phóng được cái tâm trí của các bạn á, thì các bạn sẽ thay đổi được cái tình hình. Thứ nhất, cái tâm trí các bạn ở đây Yên nhìn thấy đó là về cái sự nóng vội. Các bạn có lẽ là những cái người mà rất là muốn có liền kết quả. Các bạn không chấp nhận được cái sự kiên trì, hoặc là khi các bạn kiên trì một thời gian và các bạn không thấy cái gì diễn ra hết thì các bạn sẽ rất là bực bội luôn. Tại sao mình làm như vậy, cùng thời gian như vậy người ta đã được thế này thế kia mà mình thì không. Cái đầu tiên các bạn cần chấp nhận là mỗi người sẽ có một cái thời điểm khác nhau, và mình cần phải kiên trì, và mình tin chắc rằng với cái khả năng của mình thì cái sự kiên trì của mình rồi sẽ đến lúc được đền bù. Đó là một cái cách suy nghĩ để mà làm cho các bạn dễ chịu hơn trên cái hành trình mà các bạn đang đi. Bởi vì bây giờ các bạn có khó chịu và các bạn bỏ ngang thì các bạn lại tiếp tục quay lại từ đầu ở một lĩnh vực khác. Vậy nếu như mà các bạn đi tiếp thì tại sao mình không đi với một tâm thế thoải mái mà mình phải đi với một tâm thế khó chịu? Nên cái việc buông đi những cái suy nghĩ khó chịu bực bội là một cái chuyện nên làm. Dù là mình đi tiếp hay mình dừng lại cũng nên làm luôn. Bởi vì nó sẽ giúp cho các bạn làm việc hiệu quả hơn. Một người với tâm trí thoải mái chắc chắn sẽ làm việc hiệu quả hơn một người có tâm trí tràn đầy những sự tiêu cực, phải không? Rồi, cái tiếp theo nữa đó là cái vấn đề ở cái suy nghĩ về việc mình có hay việc mình thiếu. Khi mà các bạn, đây giống như một cái tip để chia sẻ với các bạn nha, và nó dựa trên cái trải nghiệm của Yên thôi nên các bạn có thể tham khảo thôi ha. Thì khi mà các bạn nhìn thấy một cái khó khăn của mình, hay mình cảm thấy trời ơi mình hết tiền rồi, mình không có còn tiền nữa, trời cầm tiền đó mà biến hết trơn, thì khi mà các bạn đang cảm thấy mình rất là thiếu như vậy á, thì mình khựng lại nha, mình nhận ra liền, mình đang suy nghĩ thiếu quá rồi, vậy thì mình chuyển đi, mình chuyển cái suy nghĩ đó để cho nó trở nên tốt hơn. Thì giống như luật hấp dẫn vậy, mình càng tập trung vào cái điều gì thì mình sẽ thu hút cái điều đó đến với cuộc sống của mình. Và khi mình nhìn vào những cái mình đang thiếu, chắc chắn mình toàn thu hút những cái thiếu. Nhiều khi những cái thiếu đó nó trời ơi đất hỡi lắm, toàn là những cái việc mà từ trên trời rơi xuống không bao giờ nghĩ tới, mà tự nhiên nó tới bắt buộc mình phải rút tiền ra dù mình mới nhận tiền chẳng hạn. Vậy thì bây giờ mình chuyển bằng cách nào? Mình nhìn xung quanh mình đi, mình thấy mình có được cái món đồ này, vì mình cũng có mà, mình cũng có tiền để mình mua cái món đồ đó. Mình đang xài cái điện thoại này, mình cũng có tiền để mua cái điện thoại. Mình cũng, dù mình đang coi được cái trải bài này, vậy mình cũng có mạng nha, mình cũng có wifi internet để mà mình coi cái trải bài này, vì mình có nhiều thứ lắm. Vậy tại sao lúc nào mình cũng thấy mình thiếu làm chi? Mình nhìn thấy mình có ly nước để mình uống nè, mình có ly nước sạch để mình uống nha. Nhiều người không có đâu, ở những cái vùng mà châu Phi đồ người ta không có nước sạch uống. Mình có đồ ăn ngon, bữa hôm nay mình ăn được no nê đủ 3 bữa chẳng hạn. Rồi mình nhìn xung quanh, mình có người thân nè, mình có người thương mình nè, mình có cái này, mình có cái kia. Các bạn nhìn thử, các bạn thử rèn luyện, thử tập một thời gian xem. Chỉ nhìn vào những cái mình có thôi. Khi mà mình bắt đầu có cái suy nghĩ về một cái gì đó mình thiếu, hãy chỉ nhìn vào những cái mình có thôi. Rồi lúc đó mình sẽ thấy rằng là mình thu hút đến cuộc sống mình toàn những thứ tuyệt vời. Đó là lúc các bạn giải phóng được cái tâm trí các bạn, và khi đó các bạn sẽ có thể tự giúp bản thân mình trên cái hành trình của các bạn. Giống như nhiều khi chúng ta hay thực hành về cầu nguyện, hay là đọc kinh, hay là trì chú, hay là nương tựa vào một đấng tối cao nào đó để chúng ta đi tìm cái gì các bạn ha? Chúng ta đi tìm cảm giác yên tâm. Vậy thì chúng ta hoàn toàn có thể tạo ra những cái cảm giác yên tâm cho chính mình bằng những cái gì mà thực tiễn nhất. Mình không có tự lừa dối mình. Đó, giống như mình đang nhìn thấy những cái gì mình có thiệt mà. Mình có thiếu đâu, mình đâu có tự lừa dối mình đâu. Và khi mình bắt đầu nhận ra những cái suy nghĩ tiêu cực, mình ý thức liền và mình chuyển nó thành tích cực liền. Ok, đó là cái thông điệp ở đây dành cho những cái bạn đã chọn tụ bài này. Yên chúc cho các bạn sẽ vượt qua được những cái giai đoạn khó khăn. Bởi vì cái khó khăn này Yên nhìn thấy nó chỉ nằm ở tâm trí thôi. Và khi các bạn thay đổi được những cái suy nghĩ, những cái góc nhìn của mình, các bạn giải phóng được rất là nhiều thứ. Và các bạn có cái năng suất cũng như có những cái
sự thay đổi ngoạn mục trong cái tài chính các bạn luôn. Còn về cái kỹ năng về công việc các bạn thì các bạn giỏi quá rồi nên Yên không nói gì nữa nha. Hãy chia sẻ với Yên về cái công việc của các bạn hay là cái suy nghĩ các bạn cảm nhận về trải bài này nha, bình luận bên dưới nhé. Còn bây giờ Yên sẽ chuyển qua tụ tiếp theo ha. Xin chào các bạn đã chọn tụ bài số 3 nha, để xem coi là thông điệp về công việc và tài chính dành cho các bạn trong tháng 11 là gì. Bạn nào á, trời ơi tuyệt vời, bạn nào chọn tủ số 3 này chúc mừng các bạn nha. Trong cái khoảng thời gian vừa rồi Yên thấy là có thể các bạn gặp một cái khó khăn gì đó trong công việc của các bạn. Nó giống như là một cái nút thắt á, một cái nút thắt ở ngay cái cổ chai gì đó. Và trong tháng 11 này là cái giai đoạn để các bạn bước qua khỏi cái nút thắt đó. Thì sao ta, thì khi một cái nút thắt mà nó bị nghẽn á, mà mình giải phóng nó, mình bước ra được, trời ơi thì nó ồ ạt chứ làm sao. Gọi là những cái gì tốt đẹp, những cái gì may mắn suôn sẻ nó ồ ạt đến với các bạn. Nên ở đây Yên nhìn thấy là trong tháng 11 á, thì các bạn sẽ có những cái ý tưởng mới, sẽ có những cái sự thành công nè, sẽ giải quyết được những cái khó khăn, những cái vấn đề tiêu cực mà nó tồn động ở những cái tháng trước các bạn gặp phải. Nên ở tụ này á, bạn nào mà những tháng trước mà đang đau đầu, đang khổ sở, đang cảm thấy là mình giống như là bị vũ trụ bị vũ trụ bỏ rơi hay là bị quay lưng, cả thế giới quay lưng, thì trời ơi tháng 11 này là bắt đầu tỏa sáng lại nha. Nên là khi mà các bạn có được những cái thành công tỏa sáng này á thì comment bên dưới cho Yên biết để Yên vui chung với các bạn ha. Ôi, tài chính cũng vậy luôn nha. Tài chính cũng vậy luôn. Ở trong đây Yên thấy rằng á, là về tài chính á, là các bạn có thể có cái sự tương tác với một cái người lớn tuổi, có thể là một người nam hoặc là một cái người có cái yếu tố nam tính ở trong cái tính cách của họ. Ví dụ giống như là họ là người nữ nhưng mà họ rất là mạnh mẽ, họ rất là quyết đoán á, họ là cái người hành động nhiều hơn thì cũng có thể vậy. Mà đây là một cái người lớn tuổi ha, thì Yên thấy rằng ở đây á, là các bạn sẽ có cái sự cho, cái người này có thể cho các bạn một cái khoản tiền hoặc là một cái sự đảm bảo tài chính nào đó. Và ở đây Yên thấy là có thể là khi các bạn nhận cái khoản tiền này thì nó đồng thời nó cũng làm cho các bạn cảm thấy rằng là có lẽ là mình không thích cái việc nhận đó, hay là nó không phải là cái điều mình nghĩ tới, mình không phải là cái điều mình mong muốn, hay là nó không phải là cái điều bấy lâu nay mình trông chờ. Nhưng mà trong tháng 11 này mình vẫn sẽ nhận được cái khoản tiền như vậy từ một cái người lớn tuổi nào đó. Rồi, ở đây để Yên xem tiếp. Rồi, đúng rồi, ở đây nè. Thì á, trong cái tháng, những bạn chọn tụ này thì trong những cái tháng vừa qua các bạn suy tư rất là nhiều, có nhiều thứ khiến cho các bạn đắn đo suy nghĩ, tìm về với nội tâm chữa lành đó. Bởi vì các bạn lo lắng lắm, có cái khó khăn nào đó nó rất là lớn với các bạn, nhưng mà tháng 11 này nó giải quyết được hết tất cả. Và các bạn biết sao không, chính vì những cái tháng trước đó, nó có những cái khó khăn diễn đến, thì nhờ đó các bạn bắt đầu quay về với bản thân, và nó làm cho cái nội lực của các bạn đó mạnh lắm. Nội lực các bạn tức là các bạn hiểu được bản thân muốn cái gì, bản thân cần gì, cái khó khăn này tại sao nó đến với mình, bài học mình rút ra làm sao. Thì khi mà các bạn bắt đầu hiểu bản thân mình nhiều hơn và bắt đầu vun đắp cho cái nội lực bên trong của mình nó vững chãi hơn, thì sau này khi mình gặp những cái khó khăn tương tự, hoặc là mình gặp những cái khoảnh khắc mà làm cho mình bị tuột mood, cảm xúc mình đi xuống á, mình cũng rất là dễ dàng vượt qua. Bởi vì mình hiểu được chính mình, và mình biết cách vỗ về cái bản thân của mình, và mình biết cách đối diện với chính những cái cảm xúc mình không mong muốn nhất. Nhưng mà mình đã đối diện được và mình chữa lành được, thì lần sau mình cũng sẽ tiếp tục đối diện và chữa lành được. Nên ở đây Yên thấy rằng á, nhiều khi á, những cái khó khăn nó đến, chúng ta hay không thích. Chúng ta thật sự không có ai thích những cái khó khăn, và chúng ta chỉ muốn những cái điều tốt đẹp thôi. Nhưng nếu như không có những cái khó khăn, các bạn cứ hình dung thử xem nha, nếu như trên đời này không có những cái khó khăn thì như thế nào là hạnh phúc? Chúng ta không bao giờ biết được như thế nào là hạnh phúc hết. Nếu như không có những cái lúc mà chúng ta đói thì chúng ta sẽ không biết được cảm giác no là cái gì hết. Và nếu như không có những cảm giác no thì chúng ta cũng sẽ chẳng biết cảm giác đói là làm sao. Vậy nên là hai cái thái cực đó nó bổ sung cho nhau, nó làm cho cái cuộc sống này trở nên ý nghĩa hơn. Và khi những cái điều mà người ta hay gọi là tiêu cực ấy, nó đến với mình á, thì mình có thể đón nhận nó và mình dùng nó để làm cho mình trở nên thành một phiên bản tốt hơn, một phiên bản tích cực hơn. Mình vận dụng cái cực ngược lại để mà thu hút
những cái điều tốt đẹp ở cái phía bên kia đến với mình. Nên đây là một cái điều rất là tuyệt vời nha. Rồi trong công việc thì Yên thấy là trong cái tháng 11 này có thể các bạn đã bắt đầu bắt tay vào làm những cái ý tưởng mới của các bạn. Khả năng rất cao nếu mà bạn nào mà đang có ý định muốn kinh doanh, muốn khởi nghiệp á, thì cái tháng 11 này đã đến thời điểm để các bạn làm rồi. Nếu các bạn nào muốn chuyển đổi công việc từ công việc cũ sang công việc mới, từ môi trường cũ sang môi trường mới, hoặc là một ngành nghề mới luôn, trong tháng 11 này các bạn có rất nhiều cơ hội để làm việc đó, đã đến thời điểm để hành động nha. Ở đây Yên thấy rằng là sẽ có một cái môi trường mới, một công việc mới đến với các bạn, và các bạn nắm bắt lấy hay không là ở các bạn nha. Giống như ở đây nè, các bạn nhìn thấy không, có rất là nhiều những cái viên gạch, và ai là người nắm lấy? Các bạn chứ ai nữa, không ai nắm thay. Cơ hội có nhưng mình nắm bắt hay không là do mình ha. Rồi còn ở về tài chính thì giống như Yên nói, nó sẽ làm cho các bạn hơi mâu thuẫn, bởi vì khi các bạn nhận được cái khoản tiền bất ngờ này á, hoặc là từ một ai đó đó, thì đây không phải là cái người mà các bạn mong muốn hay là các bạn nghĩ tới từ trước đến giờ, nhưng mà cái người này vẫn cho các bạn, hoặc các bạn vẫn nhận được cái khoản tiền như vậy thông qua một cái mối quan hệ với một ai đó. Và cái điều này làm các bạn suy nghĩ rất là nhiều. Tuy nhiên có những cái nó đến với mình á, là bởi vì mình có cái duyên, hoặc là bởi vì nó đã đến cái thời điểm để mình đón nhận. Nên thay vì các bạn có thể là đắn đo, các bạn có thể suy nghĩ, hoặc các bạn có thể không hài lòng, thì các bạn hãy mở lòng ra nhận. Bởi vì nhiều khi chúng ta chỉ muốn cho đi. Có rất là nhiều người nha, cái việc nhận á, đối với chúng ta rất là khó khăn. Nhưng mà chúng ta hãy học thử một cách nhận và đón nhận những cái gì đó đến với mình. Và nếu như mình có cơ hội thì mình cũng sẽ cho đi á, kiểu vậy. Nên ở đây Yên thấy khi mà các bạn nhận một cái khoản tiền, hay là từ một cái người lớn tuổi nào đó cho các bạn, thì các bạn hãy dùng nó thật là tốt nhất trong khả năng của các bạn, thay vì là mình chối bỏ nó, hoặc là thay vì là mình cảm thấy không vui về nó, bởi vì nó có thể đem lại cho mình những cái cảm xúc buồn, hoặc là mình không mong chờ cái chuyện đó. Nhưng mà hãy xem nó như là một món quà mà vũ trụ gửi đến cho mình, để mà mình có nhiều cơ hội làm những việc tốt đẹp hơn trong cái cuộc đời của mình. Thì ở đây á, khi mà mình làm được như vậy á, thì mình sẽ đây nè, một cái lá vui vẻ với những người xung quanh, hòa mình với tất cả những cái hoàn cảnh mà mình đang có. Đã đến lúc mà các bạn cần phải trả lời được cái tiếng gọi bên trong của nội tâm các bạn. Các bạn biết không, cái cơ hội mà các bạn nhận những cái khoản tiền, hay những cái cơ hội thực hiện này á, Yên có thể lấy ví dụ như này đi. Ví dụ như là mình rất là, ví dụ thôi nha, nó không phải là chính xác cái câu chuyện ở đây, nhưng mà Yên lấy để các bạn hiểu thông điệp á. Ví dụ như cái khoản tiền này, nó là cái khoản tiền từ cha hay mẹ của mình cho mình, để mà mình thực hiện một cái ước mơ, một cái dự án nào đó của mình. Nhiều khi mình đâu có muốn nhận, tại vì mình cảm thấy áy náy là cha mẹ nuôi mình đến từng này rồi, mà mình còn phải nhận cái khoản tiền đó để mà làm một cái ước mơ cho bản thân. Mình muốn rằng là mình có cái khoản tiền riêng của mình, chứ mình không có muốn nhận cái khoản tiền của cha mẹ dành dụm cho mình như thế. Mình cứ có một cái cảm giác áy náy, không biết có nên nhận hay không. Nhưng nếu như không nhận thì bây giờ mình làm sao để mình có được cái tiền để mà mình thực hiện ước mơ của mình đây. Vậy thì á, ở đây nè, khi mà cái cảm giác nó mâu thuẫn như vậy á, thì các bạn hãy cứ nhận đi. Và khi mình nhận như vậy là mình đón nhận một trách nhiệm đến với mình. Cái trách nhiệm đó là trách nhiệm mình sẽ cố gắng hết sức của mình để không làm phụ lòng cái người cho mình. Rồi mình lấy cái khoản mà mình được nhận đó để mà mình làm ra những cái giá trị tốt đẹp cho xã hội, cho những người xung quanh. Làm sao mà để cái người họ cho mình, họ cảm thấy tự hào về mình, họ cảm thấy là cái việc họ cho mình là đúng, và mình sử dụng cái mà họ cho cũng với những cái mục đích đúng luôn. Đã đến lúc các bạn phải thực hiện những cái sứ mệnh, những cái kế hoạch, những cái ấp ủ ước mơ các bạn bấy lâu nay. Trong tháng 11 các bạn có cái cơ hội đó, kể cả về cơ hội công việc, kể cả về tài chính. Nhưng mà thực hiện như thế nào thì chỉ có các bạn mới biết được thôi. Và hãy thực hiện nó với một cái tâm thế tự tin, với một cái tâm thế là mình luôn đem những cái năng lượng tốt đến với xã hội này. Mình luôn làm những cái gì đó để khiến cho gia đình của mình, hay những người mà mình yêu thương, họ có thể tự hào về mình, hoặc chính bản thân của mình cảm thấy là mình có thể tạo ra một cái giá trị gì đó cho xã hội. Dù nó không cần nhất thiết là lớn đâu các bạn. Ví dụ như mình buôn bán một cái gì đó mà mình đem đến cho khách hàng những cái món hàng, những cái sản phẩm mà họ mua đó là với chất lượng tốt nhất, với chất lượng tốt nhất mà mình có thể tìm được, với một mức giá mình vẫn có thể có lợi nhuận, nhưng mà họ vẫn có thể mua được một sản phẩm vừa tốt mà với một cái giá chấp nhận được. Đó đã là một cái việc mà các bạn đã làm lợi ích rồi còn gì nữa ha.
Ok, đó là thông điệp ở đây dành cho những cái bạn chọn tuổi số 3. Một năng lượng của sự khởi đầu mới, của những ý tưởng mới, khởi nghiệp hoặc là tiến hành một công việc mới, môi trường mới. Chúc cho các bạn sẽ được thành công nha. Hãy tự tin lên, đừng có ngần ngại và vượt qua những cái cảm xúc tiêu cực để mà mình có thể làm được nhiều những cái việc mà giúp ích cho mình, giúp ích cho xã hội và cho những người xung quanh mình. Yên rất là muốn được nghe câu chuyện các bạn cũng như cảm nhận các bạn về trái cây này. Hãy bình luận bên dưới cho Yên đọc với nha. Còn bây giờ thì chào tạm biệt và hẹn gặp lại ha. Bye bye.